Mọi chuyện buồn cũng sẽ qua thôi vì có em ở đây rồi. Từ ngày vai em đi anh sẽ thấy bình yên. Đừng bao giờ cảm thấy anh lẻ loi trước thế gian này, bởi vì đằng sau luôn có em nhìn theo. Sau này không có nhau thì vẫn phải hạnh phúc nhé. Chủ phong số ba, biết rằng ta cho sự dễ yêu hơn đủ hay đi đôi lần nào. Xin lỗi cậu vì đã làm phiền cậu thời gian qua. Cậu yên tâm đi, tớ đi rồi sẽ chẳng còn ai làm phiền cậu nữa đâu. Rồi người nào đó sẽ yêu em, thương em và gần. Cờ sông chớ trong tình quả, ý đang truy thẳng bộ hoàn thẳng trong rủ ra. Thiên chỉ là yên bộ tư ra, quay thâu trừ khả. Sau này, anh sẽ không còn nhận bực tin nhắn của em nữa đâu. Xin lỗi anh, vì đã làm phiền anh lâu như vậy. Thật ra như vậy cũng tốt, em chỉ đánh mất một người không yêu em. Còn anh sẽ mất một người yêu. Hồng nhan mặc vần sóng gió, ngôi phút giây tương bừng ngày nhớ. Có ai hiểu được cảm giác buổi tối nằm bấm điện thoại mà hai hàng nước mắt rơi không? Đúng. Tôi là một kẻ vua cuộc đấy. Vua cuộc hết lần này lần khác. Được chưa? Y rằng chỉ đã xuống đi cơ chân số số xong chân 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 rút thiên quân ăn chân. Năm tháng ấy em cứ nghĩ mình là người duy nhất trong lòng anh. Năm tháng sau này em mới biết là tất cả chỉ là do em mà tự. Gió lúng lay, bàn tay nắm cánh hoa tình. Gió trăm năm, người thương vẫn cách xa mình. Sau này không có nhau thì vẫn phải hạnh phúc nhé. Chủ phong số ba, biết rằng tha cho sự dễ yêu hơn đủ ai đi đôi lần nào. Có một loại người á, lúc nào cũng cười đùa vui vẻ, nhưng vào ban đêm á thì họ lại trải lòng với những nỗi buồn mà chỉ có mình họ chịu được thôi. Và đó là tôi. Hồng nhan mặc vần sóng gió. Anh đã từng nói với em những gì đó, sao giờ đây anh chẳng thể làm được. Kỷ niệm vây kín căn phòng em với nỗi nhớ em như muốn thét lên thật to. Một tình yêu
điều sai chỗ, một khao khát lạc đường vô tình chạm vào trong trái tim. Hà Nội.